Tại sao phim truyền hình của Triệu Lệ Dĩnh không còn nổi tiếng như trước? Lý do thực ra khá đơn giản, không phải là cô ấy không còn khả năng diễn xuất mà chỉ là cô ấy chưa bắt kịp xu hướng xem phim hiện nay. Thứ thất, thị hiếu xem phim của khán giả đã thay đổi mạnh mẽ trong 2 năm qua. Cuộc sống vốn đã đủ căng thẳng, ai lại muốn khóc vì một bộ phim tình cảm sướt mướt, hiện thực. Ngược lại, những bộ phim tình cảm ngọt ngào, ấm áp, cả cổ trang lẫn hiện đại đã trở thành cách giải tỏa căng thẳng được ưa chuộng. Xem phim giờ đây chủ yếu là để giải trí. Thứ hai, sau khi giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, Triệu Lệ Dĩnh tập trung hoàn toàn vào các bộ phim hiện thực, đóng một loạt vai nữ chính đau khổ. Những vai diễn tương tự này chắc chắn dẫn đến sự nhàm chán cho khán giả và sự hứng thú xem phim của họ tự nhiên giảm sút. Xét cho cùng, ngay cả kỹ năng diễn xuất tốt nhất cũng không thể chịu đựng được việc xem đi xem lại những vai diễn có cốt truyện tương tự. Thứ ba, hiện nay phim tình cảm cổ trang và hiện đại đang tràn lan với những bộ phim tình cảm ngọt ngào lấn át những bộ phim hiện thực. Không phải là chất lượng phim của Triệu Lệ Dĩnh đã giảm sút, diễn xuất và khâu sản xuất của cô trong thị trấn nhỏ, sự kiện lớn đều rất xuất sắc, mà đơn giản là phim tình cảm hiện thực hiếm khi tạo được tiếng vang toàn quốc và chúng bị lu mờ bởi sự nổi tiếng của phim tình cảm lãng mạn. Dàn diễn viên phụ bao gồm Chen Minh Hao, Kang Le, Chang Woo Hee và cố diễn viên Chu Doen Doen, tất cả đều là những diễn viên nổi tiếng, nhưng chính những gương mặt rạng rỡ ấy lại khiến ngài trở nên có phần kỳ lạ. Dù nhìn nhận thế nào đi nữa, tôi vẫn không thể chịu đựng được. Những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ, Triệu Lệ Dĩnh, người đã thành công trong việc thay đổi hình tượng với Hạnh phúc vạn gia và Gió hè thổi, một lần nữa lại nắm bắt được làn sóng yêu nước của công chúng. Những sự kiện lớn diễn ra ở một thị trấn nhỏ, đúng như tên gọi của nó. Nó kể câu chuyện về Duy Hai, thành phố hiện đại đầu tiên ở huyện Pinh Choan và quá trình phát triển của nó từ những ngày đầu. Triệu Lệ Dĩnh vào vai Lee Kiêu Ping, thị trưởng thị trấn Duy Hai. Cô là một cán bộ nữ xuất thân từ cơ sở, bắt đầu từ vị trí bí thư đảng ủy huyện và dần thăng tiến lên đội ngũ lãnh đạo. Có thể nói cô là người có nền tảng chính trị rất tốt. Nhân vật này rạng rỡ, thuần khiết và chính trực hơn bất kỳ vai diễn nào trước đây của cô ấy. Nhưng vấn đề là màu đỏ đậm và sáng chói, nhưng rồi sao nữa? Trong quá trình lặp lại đúng lộ trình, ngài chỉ thấy một người tên Triệu Lệ Dĩnh có sự thoái lui không hợp lệ. Cốt truyện của những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ rất đơn giản, không cần phải giải thích thêm. Lee Kiêu Ping do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, gặp Trân Đê Khẩn do Hoàng Xeo Minh thủ vai. Một người là nhà lý tưởng ôn hòa đến từ ủy ban quận, còn người kia là một kẻ gây rối đang ở tuyến đầu và có nhiều mối quan hệ ở cấp cơ sở. Cuộc cạnh tranh giữa hai người cho vị trí bí thư đảng ủy Duy Hai đã kết thúc với việc Trân Đi Sân được bầu chọn, nhưng Lee Kiêu Ping cũng không hề ngồi yên. Ban lãnh đạo đã sắp xếp cho bà đến Duy Hai, nơi bà được bầu làm thị trưởng và được giao nhiệm vụ giám sát sự phát triển của thị trấn. Hai người đã cùng nhau xây dựng chính quyền thị trấn Duy Hai, bao gồm một vài người khác và một vài phòng. Đội ngũ tạm thời này trong một khu phức hợp rộng lớn đã trở thành tia hy vọng và khát vọng đầu tiên trong những ngày đầu của cải cách và mở cửa. Trông thật thú vị, nhưng trước khi nhận được những đánh giá tích cực, đã xuất hiện những tranh cãi. Có người nói rằng để đưa Hoàng Hiểu Minh và Triệu Lệ Dĩnh về nhì, họ đã dàn xếp cho một cán bộ nghỉ hưu, người đã cống hiến 23 năm cho chương trình, lại run đến mức quên cả lời thoại, có thể nhấn mạnh tầm quan trọng của phát triển đô thị. Nhưng việc một đám người Trung Quốc giả dạng người nước ngoài đột nhiên đến đây để soi mói thì có ý nghĩa gì? Nữ doanh nhân Hồng Kông do Monica Chan thủ vai, ngay cả khi chưa nghiên cứu thêm về dự án hay thấy được bất kỳ lợi ích nào về mặt đầu tư, cô ấy vẫn xúc động đến rơi nước mắt khi nhìn thấy một chiếc cúp cuộc thi sắc đẹp giả có in ảnh của chính mình. Các doanh nhân Hồng Kông những năm 1980 đều là những người dày dạn kinh nghiệm, đã trải qua mọi thăng trầm. Liệu họ có bị mua chuộc bởi một khoản khuyến khích nhỏ như vậy không? Đây chắc chắn là một tín hiệu rất tích cực. Các vấn đề được phản ánh đều dựa trên thực tế, chẳng hạn như diện mạo của khu vực thành thị và nông thôn trong thời kỳ đó. Nhưng vấn đề là mọi thứ trong câu chuyện đều rất trẻ con và vô hại đến nỗi đôi khi ngài cảm thấy như đang xem một tiểu phẩm hài. Về phần Triệu Lệ Dĩnh, tôi xin lỗi, nhưng vì đây là lý do chính tạo nên sự nổi tiếng của chương trình, nên nó cũng là phần được mong chờ nhất trên thị trường. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh đã lãng phí tiềm năng của mình. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong bộ phim có thể được tóm gọn trong một từ khóa: giải quyết công việc chính thức một cách nghiêm túc, cho dù đó là việc tự ứng cử vào vị trí lãnh đạo huyện, tiếp đón và tiễn khách nước ngoài, hay thậm chí xử lý những sự cố bất ngờ như các doanh nghiệp tư nhân vi phạm chính sách gây thiệt hại nghiêm trọng đến công trình đô thị. Lý Thu Bình của Triệu Lệ Dĩnh, khuôn mặt anh ta luôn toát lên vẻ điềm tĩnh và kiềm chế, cùng với nụ cười nhếch mép 45 độ gợi nhớ đến ảnh chứng minh thư. Có thể thấy rõ cô ấy đang cố gắng hết sức để đóng vai trò của một cán bộ cơ sở và duy trì phong thái chuẩn mực của một quan chức làng xã. Liệu có gì sai với kiểu trình diễn này không? Đúng vậy, các vở diễn được tài trợ công khai thường sử dụng các kỹ thuật diễn xuất dập khuôn. Tuy nhiên, tất cả các thỏa thuận riêng tư cần thiết cũng đã bị hủy bỏ. Ví dụ, hãy xem cảnh tranh cãi này.
vốn đã leo thang do cảm xúc. Lưu Vi Vi vào vai chị Lưu, một cán bộ cấp huyện ở Bình Xuyên, đồng thời cũng là bạn thân nhất của Lý Khâu Bình. Hai người tranh cãi gay gắt về quyền sở hữu đường Bi Nhai, gân trên trán bà nổi lên, trông bà như sắp nghẹn lời. Mọi người đều nhất trí rằng con đường này dành cho các quan chức quận sử dụng làm nhà ở. Làm sao một người bạn thân lại có thể bội ước ăn cắp của chính người thân và đứng về phía kẻ thù? Còn Triệu Lệ Dĩnh, người đóng vai đối diện với cô ấy thì sao? Vì đã phản bội lòng tin của người bạn thân nhất và một nhóm cán bộ, cô ta không thể bộc lộ bất kỳ cảm xúc nào, cô ta chỉ mím môi và giả vờ buồn bã. Sau đó tiếp tục sử dụng ngôn ngữ quan liêu, thúc giục đối phương xem xét bức tranh toàn cảnh hơn. Ngoài ra còn có cái này nữa, Lý Kiêu Ping đã chặn các bài báo gây tranh cãi về bạn trai của mình vì Duy Hai. Điều này đã khiến anh ta tức giận và bỏ đi, cảm thấy tội lỗi. Cô chỉ có thể giải tỏa sự bực bội bằng cách ăn hoành thánh. Ăn uống là quá trình nhai và nuốt. Đó là một hành động sinh lý mang tính cơ học, bộc lộ nhiều cung bậc cảm xúc của nhân vật chính. Ví dụ, trong bộ phim Một Thế Giới Không Có Trộm Cắp có một cảnh nổi tiếng là Rene Liu ăn vịt quay, đôi mắt cô đỏ hoe, nước mắt tuôn rơi và cô cố gắng dùng thức ăn để kìm nén nỗi đau buồn tột cùng. Hoặc giống như Tony Leung trong phim In the Mood for Love, người khổ sở vì ăn mì hoành thánh không có vị gì cả. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Bạn không thể nhận ra cô ấy khó chịu đến mức nào, bạn chỉ cảm thấy cô ấy thực sự đói và đang ăn rất ngon miệng. Để giữ thể diện, thậm chí anh ta còn thêm một câu tự sỉ nhục bản thân để thể hiện sự giằng xé nội tâm. Người phục vụ không nghe rõ và hỏi, cái gì? Triệu Lệ Dĩnh ngẩng đầu lên, đôi mắt trong veo nhìn chằm chằm vào cô, mỉm cười và lặp lại, tôi là một thằng khốn. Vẫn như trước, không thể nói rằng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong cảnh này là trừu tượng hay lạc lõng, nhưng nó lại mang đến cho người ta cảm giác như một đứa trẻ đang giả vờ làm người lớn, đầy vẻ cố ý muốn tỏ ra sâu sắc. Nó không tệ, nhưng chắc chắn không thể gọi là ngon. Ngay cả khi bị xóa, điều đó cũng không ảnh hưởng đến cốt truyện. Nhưng chính kỹ năng diễn xuất này lại xuyên suốt toàn bộ bộ phim. Những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ, vai diễn Lý Khâu Bình của Triệu Lệ Dĩnh không giống một con người thực sự mà giống một khẩu hiệu lớn hơn. Nó chứa đầy những từ ngữ như 5 điều căng thẳng và 4 điều tốt đẹp, tuân thủ luật lệ và quy định, và sáng suốt và chú ý đến từng chi tiết. Bạn không thể thấy được tầm quan trọng của bạn bè, gia đình, người yêu hay cuộc sống cá nhân nào khác đối với cô ấy. Cứ như thể cô ấy sinh ra để xây dựng biển mặt trăng, luôn sẵn sàng đóng góp cho tập thể, tin rằng mọi thứ đều phải nhường chỗ cho mục đích cao cả hơn. Xét về mặt logic, cô gái trẻ này, người nói tiếng Pháp trôi chảy, có bạn bè người nước ngoài chơi trong một ban nhạc và là sinh viên đại học duy nhất trong quận, lẽ ra phải có tư duy độc lập, thậm chí là không theo lối mòn, nhưng còn điều đó thì sao? Những đặc điểm này hoàn toàn không phù hợp với tính cách của cô ấy. Họ chỉ đơn thuần trở thành những nhân vật phụ, giành được chỗ đứng trong ủy ban quận và được tổ chức coi trọng. Cô ấy giống như một nữ sinh gương mẫu, tay cầm khăn quàng đỏ ở cổng trường, luôn sẵn sàng thuyết trình và làm công tác tư tưởng chính trị. Khi những người khác ở biển mặt trăng đều có tính khí, sự ích kỷ và những ham muốn riêng của họ, cô ấy là người duy nhất luôn theo sát mọi người, kiên nhẫn và tận tâm thúc giục công việc và mong muốn tiến bộ. Các nhân vật đều rất ngay thẳng và nghiêm túc đến nỗi ngay cả những suy nghĩ nội tâm của họ cũng nghe như thể họ đang tham dự một buổi thuyết giảng của Đảng. Chủ đề chính chắc chắn là lòng chính nghĩa dân tộc là trên hết. Tóm lại, kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ sa sút, chỉ là thể loại phim cô chọn không theo kịp thị hiếu thay đổi của khán giả. Sau một ngày dài, mọi người tìm kiếm sự thoải mái trong những bộ phim thần tượng ngọt ngào hơn là sống lại những khó khăn của cuộc sống thông qua cuộc đời của các nhân vật. Tôi thực sự hy vọng cô ấy sẽ tham gia một bộ phim tình cảm lịch sử khác. Không phải phim tình cảm hiện thực là dở, nhưng sức hút của Triệu Lệ Dĩnh trong phim tình cảm lịch sử thực sự độc đáo. Cho dù đó là Hành trình của Hoa hay Điệp viên công chúa, đây đều là những tác phẩm kinh điển khắc sâu trong lòng khán giả. Một sự trở lại với phim tình cảm lịch sử có thể tạo nên một cơn sốt toàn quốc khác. Mọi người nghĩ sao? Triệu Lệ Dĩnh có nên tham gia một bộ phim tình cảm lịch sử khác không?